Hello, xin chào các bạn, mình là Cu. Rất vui gặp lại các bạn trong loạt vlog săn hoa đào đẹp mê đắm ở Hàn Quốc. Cu đã trải qua một mùa hoa anh đào quá đẹp và mãn nhãn, toàn là những cái điểm hoa đào đẹp cực phẩm. Trong vlog này Cu sẽ chia sẻ với bạn những điểm đến đó rất chi tiết. Hãy lưu lại ngay để dành cho chuyến đi săn hoa đào của mình sắp đến nhé. Bằng những khung hình hoa đào tuyệt đẹp, Cu thực sự muốn truyền cảm hứng đó đến với các bạn. Không chỉ là năng lượng du lịch đầy phấn khích mà trong vlog này bạn còn tìm thấy được rất nhiều thông tin chi tiết hữu ích, đặc biệt là cho người lần đầu đến Hàn Quốc. Thấu hiểu tâm lý lúng túng, thiếu thông tin của người du lịch Hàn Quốc lần đầu, nên trong vlog này Cu sẽ hướng dẫn bạn mọi thứ từ A đến Z, rõ ràng, chi tiết, rành mạch để bạn hoàn toàn tự tin đi du lịch Hàn Quốc tự túc mà không còn một chút lo lắng nào nữa. Tìm khách sạn khu vực nào, ăn uống ra sao, chi phí lại tốn bao nhiêu, những điều bạn tìm kiếm đều có trong vlog này nhé. Cu thật sự cảm ơn mọi người rất là nhiều bởi vì đã ghé thăm kênh, động viên, khích lệ và cả ủng hộ tài chính cho các series vlog Trung Quốc, Nhật Bản, Úc vừa qua. Điều này khiến Cu càng cố gắng để chuyển tải thật nhiều thông tin du lịch chi tiết nhất, hữu ích nhất, nơi mà bạn có thể tìm kiếm được nhiều thông tin du lịch giá trị cho chuyến đi của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều và chào đón các bạn quay trở lại. Mình bay chuyến bay khuya từ Sài Gòn là 2 giờ sáng, dự kiến đến Seoul là khoảng 9 giờ sáng mai giờ địa phương. Chuyến bay khuya thường thì mệt mỏi do mất ngủ, nhưng mà bù lại là vé sẽ rẻ hơn là các chuyến bay ngày. Hiện tại thì trên máy bay vẫn còn phát tờ khai nhập cảnh. Tuy nhiên theo thông tin mình đọc thì đến cuối năm 2025 thì tờ khai này sẽ bị bỏ và thay vào đó là bạn sẽ khai online trong vòng 3 ngày trước khi nhập cảnh. Các bạn có thể quét cái mã QR code trên màn hình để khai cho tiện nha. Khai xong thì các bạn lưu lại bản mềm và khi nhập cảnh thì cần đưa cho hải quan kiểm tra thôi. Vé mình đã mua trước khoảng 2 tháng, chặng Sài Gòn Seoul là 3,7 triệu, chặng Seoul Sài Gòn là 2,4 triệu, tổng giá là khoảng 6,1 triệu đã bao gồm 20 kg hành lý. Để mà tìm kiếm và so sánh vé giá rẻ thì các bạn có thể dùng cái trang web là Skyscanner để quét vé. Tuy nhiên mình cũng khuyên mọi người là những cái trang web mà báo giá quá rẻ hoặc những cái trang web mà cảm giác là không quen thuộc thì các bạn nên cảnh giác bởi vì sẽ rủi ro rất là cao nha. Sáng nay trời Seoul nắng đẹp, nhiệt độ khoảng 5 độ thôi, trong khi từ Sài Gòn là 30 độ luôn. Sau một đêm mất ngủ trên máy bay thì tinh thần mình cũng không được thoải mái lắm. Tuy nhiên do trời lạnh lạnh, nắng đẹp, cộng thêm cảm giác háo hức đi săn hoa đào nữa nên là mình cũng cảm giác có một chút xíu là phấn chấn, mệt nhưng mà khá là vui á mọi người. Mọi người lưu ý cái bảng thông báo danh mục các cái hàng hóa cấm nhập cảnh vào Hàn Quốc nhé, bị phạt nặng lắm luôn á mọi người ơi. Đây là cái bảng chỉ dẫn rất là chi tiết, nếu mà lần đầu bạn đến Seoul thì cũng đừng có quá lo lắng, cứ xem các bạn hướng dẫn này và đi theo là được nha. Khi nhập cảnh thì bạn không cần in e-visa nhưng mà cần in sẵn lịch trình booking khách sạn, vé bay chuyến về để khi mà hải quan cần thì bạn có thể đưa ra cho nó nhanh. Sáng nay mình làm thủ tục nhập cảnh khá là nhanh chóng. Bây giờ mình xuống với hành lý đây. Hello mọi người, mình vừa mới đến sân bay Incheon, làm thủ tục nhập cảnh xong, chuẩn bị linh tinh các thứ thì bây giờ mình sẽ đi mua cái T-money để sử dụng giao thông công cộng. Sau đó là sẽ về khách sạn. Em mất một đêm không có ngủ trên máy bay luôn á mọi người. Bây giờ là giọng nói không ra hơi luôn. Không biết hôm nay quay sao luôn. Bây giờ mình đi mua thẻ T-money nha mọi người nha. Có cái quầy đổ tiền ngay sảnh đến này mọi người ơi. Nếu cần thiết thì bạn có thể đổ tiền ở đây nha. Nhưng mà thường thì những cái chỗ này thì tỷ giá không tốt lắm, đổ ít thì ok. Đây là toàn bộ sảnh đến của nhà ga T1 đây mọi người. Bây giờ Cu sẽ review một chút xíu các cái tiện ích xung quanh đây để mọi người có thêm thông tin nha. Ví dụ như là cái chỗ mua vé xe bus, mua thẻ giao thông T-money hay là mua SIM trước khi mà bạn về trung tâm. Đây là cái quầy bán vé xe bus đi các nơi này các bạn, kể cả về trung tâm Seoul luôn. Mọi người mua vé xe bus về trung tâm thì có thể mua ở đây nha. Ở chỗ này thì có nhân viên bán trực tiếp. Ở bên này là bạn mua vé xe bus bằng cái máy bán tự động. Mấy cái quầy này nằm hết trong cái sảnh đến của nhà ga T1 nha mọi người. Mọi người lưu ý là nếu mà bạn mua vé bằng máy tự động thì bạn không có trả tiền mặt được mà phải thanh toán bằng credit card nha.
Từ lối ra của sảnh đến rẽ phải đi một đoạn thì các bạn sẽ thấy cái khu vực bán sim này. Mình thấy là có mấy gói khuyến mãi, ví dụ như là mua sim tặng thẻ T-Money nữa, thì các bạn có thể tới đây tham khảo giá chi tiết ha. Mình thấy cũng nhiều lựa chọn lắm. Hoặc là bạn có thể roaming từ Việt Nam, mình thấy giá cũng rất ok. Ví dụ như là Mobile đang có cái gói roaming là 20GB 10 ngày, giá là 200.000. Tính ra là 1 ngày 2GB xài rất là thoải mái luôn. Từ chỗ bán sim đi tới một chút xíu nữa thì bạn sẽ thấy cái cửa hàng CU, có thể mua thẻ giao thông công cộng T-Money ở đây cũng rất là ok luôn nha. Nếu mà lần đầu bạn đến Seoul thì mình nghĩ rằng là bạn nên xem hướng dẫn chi tiết ở cái bản đồ này, đặt ở trong khu vực sảnh đến của nhà ga T1. Ví dụ như là xe bus, tàu điện về trung tâm như thế nào thì mọi hướng dẫn đều có trên cái bản đồ này luôn nha. Như các bạn thấy là đánh số thứ tự từ 1 đến 19 là cái cửa kính, bước ra ngoài là khu vực đậu xe bus. Khu vực màu vàng là xe bus từ sân bay về trung tâm nha mọi người. Màu xanh là xe bus đã đi về Gyeonggi. Từ vị trí cửa kính đi thẳng băng qua 2 làn đường là các bạn sẽ đến cái khu vực là Transportation Center, tức là cái trung tâm vận chuyển. Từ đó thì mọi người sẽ đi tàu, tàu nhanh hoặc tàu chậm để về trung tâm. Bây giờ là mình đang đứng ở cửa số 10 này mọi người. Bây giờ mình đi ra ngoài nha. Nếu mà tiếp tục đi thẳng về phía trước băng qua 2 cái làn đường thì bạn sẽ đến là cái Transportation Center để mua vé tàu đi về trung tâm Seoul. Bên tay trái mình đây là khu vực màu vàng trên bản đồ mình nói lúc nãy mọi người. Đây là khu vực xe bus Airport Limousine để đi về trung tâm nè. Các bạn để ý số tuyến xe chính xác nha, kẻo nhầm nha. Vì khu này có rất là nhiều tuyến bus khác nhau. Để biết chính xác thì các bạn xem kỹ cái bản hướng dẫn vị trí đậu xe mà lúc nãy mình có chỉ cho các bạn á. Ok, bây giờ cô sẽ chia sẻ thêm một chút xíu thông tin về cái xe bus Airport Limousine. Đây là trang web Airport Limousine từ sân bay Incheon về Seoul này các bạn. Các bạn tham khảo mọi thông tin trong này nha. Đây là lịch trình các cái chuyến bus về Seoul. Các bạn lưu ý là mã số chuyến xe bus để lên xe cho đúng nha. To downtown tức là về trung tâm này mọi người. Lộ trình xe bus đi qua sẽ thể hiện chi tiết ở cái vị trí này. Đây là các cái tên trạm mà xe bus dừng. Để kiểm tra vị trí bản đồ của từng trạm dừng thì các bạn click vào tên trạm đó. Sau đó là zoom cái bản đồ phía bên dưới lên để biết thông tin chính xác nha. Vé cho một người lớn là 17.000 won và vé cho trẻ em là 12.000 won. Lưu ý là hiện tại bạn có thể thanh toán bằng tiền mặt hoặc là thẻ T-Money đều ok, nhưng mà không chấp nhận thanh toán bằng Visa, không thể đặt vé online trước được. Vì vậy mọi người lưu ý là chuẩn bị tiền sẵn trong thẻ T-Money để đi nha. Còn ai đi tàu thì tiếp tục theo mình nha. Ra khỏi sảnh đến bạn có đi thẳng băng qua 2 làn đường là sẽ đến khu vực Transportation Center. Từ cái sảnh đến mà đi bộ qua khu vực đi tàu này chỉ 3 phút thôi, rất là nhanh lắm mọi người. Tới rồi nè các bạn, đây là khu vực Transportation Center nè. Như mọi người thấy là khu vực xanh dương này là bán vé tàu all stop, tức là tàu sẽ dừng lại rất là nhiều trạm, đi sẽ lâu hơn, vé rẻ hơn. Từ đây về trung tâm Seoul Station thì giá vé mà đi tàu all stop là khoảng 4.000 won. Các bạn mua vé lẻ ở khu vực này nha, rất là nhiều người đang mua vé nè. Hoặc bạn có thể dùng thẻ T-Money cũng được. Bên này là khu vực màu vàng bán vé tàu nhanh Ares, tức là tàu đi nhanh đó, nó sẽ chạy thẳng về Seoul Station luôn và không dừng lại bất cứ một cái ga nào cả. Đi tàu này thì bạn phải mua vé, không có dùng thẻ T-Money được. Giá vé từ đây về ga Seoul Station là khoảng 10.000 won nha. Hai khu bán vé hai loại tàu này nằm đối diện nhau ngay cái sảnh đến ở cái Transportation Center. Bạn đi vào là thấy liền. Ở Hàn Quốc thì dùng ứng dụng nào để tìm đường? Trước khi đi tàu, cô sẽ nói về các cái ứng dụng bản đồ ở Hàn Quốc để các bạn có thêm thông tin chọn tàu, chọn bus sao cho tiện nhất với lịch trình của mình. Có 2 ứng dụng tìm đường phổ biến nhất của người Hàn hay dùng, đó là Naver Map và Kakao Map. Nhìn chung thì mình thấy 2 cái ứng dụng này nó khá là giống nhau. Cả 2 ứng dụng này đều có tiếng Anh nên là mọi người sẽ thao tác rất là dễ dàng. Tuy nhiên vấn đề nằm ở chỗ là 2 ứng dụng này hầu như không tìm đường bằng tiếng Anh được, nó chỉ tìm được đường bằng tên tiếng Hàn thôi. Vì vậy cần tìm địa chỉ nào thì các bạn cho vào Google dịch sang tiếng Hàn, sau đó dán tiếng Hàn vào ô tìm kiếm để tìm đường nha. Trong mấy ngày đầu mà chưa quen với cái giao diện tiếng Hàn của cái 2 ứng dụng này thì mọi người có thể dùng cái Google Maps để tìm đường, bắt tàu, bắt xe bus. Các cái tuyến bus tàu trên Google Maps gần như là được cập nhật theo thời gian thực và chính xác 100%. Nên là bạn hoàn toàn có thể dùng Google Maps để tra cứu tàu bus. Tuy nhiên có một cái lưu ý là những cái đoạn đường đi bộ thì Google Maps lại không định vị được chính xác. Lúc này thì cần cái kỹ năng phán đoán định hướng của bạn.
Nếu mà bạn quen rồi thì bạn có thể sử dụng bằng cái Naver Map hoặc Kakao Map nha. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng Naver Map nè, đơn giản thôi để làm quen trước khi qua hàng cho nó khỏi bỡ ngỡ nha. Bạn dùng Google Dịch để dịch từ tiếng Anh sang tiếng Hàn một cái địa chỉ nào đó. Mở ứng dụng Naver Map. Đây là giao diện trang chủ của Naver Map. Bạn dán tên tiếng Hàn vào ô tìm kiếm. Chờ tại bản đồ. Sau đó nhấn tự tru. Cái vị trí mũi tên là khi bạn bật định vị thì nó sẽ tự động định vị cái vị trí của bạn. Mình đang tắt định vị nên là mình sẽ dán điểm xuất phát vào ô này nha. Copy điểm xuất phát bằng tiếng Hàn, dán vào vị trí xuất phát. Chọn vị trí xuất phát theo gợi ý của app. Chọn phương tiện công cộng. Bạn kéo lên tùy chọn lộ trình theo ý thích. Ok, mình chọn lộ trình này nha. Kéo lên bạn sẽ thấy toàn bộ lộ trình của chuyến đi qua bao nhiêu trạm, đi vào cổng nào, đi ra cổng nào. Ngang đây là mọi người hiểu hết rồi không? Chọn Go để bắt đầu đi nha. Bạn zoom lớn bản đồ lên rồi bắt đầu đi theo cái dấu định vị ha. Rất là đơn giản, giống như là Google Maps vậy thôi. Bây giờ là mình sẽ mua cái thẻ giao thông công cộng T-Money ở cái máy bán tự động nằm ở trong khu vực bán vé tàu luôn nha mọi người. Có hướng dẫn bằng tiếng Việt nè, rất là thuận tiện luôn. Thẻ này thì bạn có thể dùng được trong 5 năm. Sau chuyến đi này các bạn nhớ giữ lại để đi lần sau nha. Bạn có thể hoàn tiền trong thẻ, phí tối thiểu là 500 won. Nhưng mà khi hoàn tiền thì thẻ sẽ bị tịch thu lại nha mọi người. Mua thẻ xong thì mình qua cái máy bên cạnh để nạp tiền vào thẻ nha. Nạp tiền một lần tối thiểu là 1.000 won và tối đa là 500.000 won. Kinh nghiệm của mình thì một ngày trung bình bạn tốn khoảng từ 7.000 won cho chi phí đi lại bằng giao thông công cộng, tức là khoảng 140.000 tiền Việt. Một số lưu ý khi dùng thẻ T-Money, bạn có thể dùng để đi bus, đi metro, đi tàu ở các cái thành phố lớn như Seoul, Busan và các cái thành phố lân cận. Bạn cũng có thể dùng để thanh toán trong các cửa hàng tiện lợi như là CU, 711 hay GS25. Tuy nhiên, đi tàu nhanh, đi bus liên tỉnh thì các bạn phải mua vé và không dùng được thẻ T-Money. Sau khi mà nạp tiền vào thẻ giao thông T-Money xong thì mình đi tàu On-Stop về khách sạn đây. Đi tàu On-Stop thì các bạn dùng thẻ T-Money ok nha. Khách sạn của mình ở khu Sinchon, cách ga Sinchon khoảng 5 phút đi bộ thôi, khá là thuận tiện. Từ ga Sinchon mình di chuyển về khách sạn khoảng 5 phút thôi mọi người. Tới khách sạn Gilbert Hotel and Play của mình rồi này mọi người. Khách sạn này ở khu Sinchon nha. Ở Seoul thì bạn chọn khách sạn khu nào? Bây giờ cô sẽ nói với mọi người về vấn đề tìm khách sạn ở Seoul, nên chọn khách sạn nào là thuận tiện nhất. Có 5 khu mà các bạn hay tìm khách sạn ở Seoul vì nó là thuộc trung tâm, đi lại thuận tiện và toàn là những cái trục giao thông chính. Thứ nhất là khu Hongdae, khu này rất là sôi động bởi vì gần 2 cái trường đại học lớn, nhiều khu mua sắm xung quanh nữa. Thứ hai là khu Sinchon, gần ga Sinchon và gần trường đại học Yonsei. Thứ ba là khu Myeongdong, nổi tiếng là đông vui, gần cái ga Seoul Station, nhưng mà giá ở khu này rất là đắt nha. Thứ tư là khu Insadong, khu này thì yên tĩnh hơn và gần các cái khu di tích lịch sử, gần các cái cung điện. Thứ năm là khu Jongno, gần các cái chợ truyền thống, nhiều tiện ích. Dọc theo cái khu Jongno này có rất là nhiều ga để đi lại rất là thuận tiện. Mình thì mình thích nhất cái khu Jongno này. Chi tiết các khách sạn gợi ý cho từng khu thì mọi người xem thêm thông tin chi tiết ở trong cái phần mô tả nha. Tiêu chí chọn khách sạn của mình là đẹp, rẻ, đi lại thuận tiện và có nhiều đánh giá tốt. Hy vọng là mọi người tìm được khách sạn ưng ý trong cái list khách sạn gợi ý của mình nhé. Bây giờ là cô sẽ review toàn cảnh về khách sạn mình đã book là Urban Hotel and Play. Khách sạn này nằm ở khu Sinchon, gần ga Sinchon nha mọi người. Đây là vị trí khách sạn. Đi trong hẻm ra 2 phút là tới trục đường lớn. Dọc đường này có rất là nhiều tiện ích luôn á mọi người. Đây cửa hàng CU nè, đây là chiếu phim CGV nè. Dọc đây là nhà hàng Nhật, quán cà phê, quán gà rán, Starbucks, cửa hàng mỹ phẩm Olivion. Nói chung rất nhiều thứ ở cái đoạn đường ngắn này luôn, mình thấy rất là tiện lợi luôn á. Đây là ga Sinchon nè. Dọc đây là đường Yonsei rất là đông vui với các hoạt động của sinh viên trường đại học Yonsei. Đây là đường Myeongmun rất là đẹp nha mọi người, nguyên con đường hoa đào luôn đó. Vị trí này là siêu thị Emart để mua sắm thực phẩm. Chỗ này là cửa hàng bán nông sản Hàn Quốc, có nho sữa, dâu, cam rất là ngon luôn. Ngày nào mình cũng mua ở đây. Sơ lược vị trí khách sạn như vậy. Bây giờ là mình sẽ vào phòng xem thử như thế nào ha. Đây là phòng dành cho 2 người với một cái giường king lớn, 2 người nằm thoải mái. Thời điểm mình book giá phòng này là 1.200.000 một đêm cho 2 người.
Phòng khá là nhỏ nha mọi người, diện tích phòng khoảng 16 mét vuông thôi. Tuy nhiên mình mở hai cái vali size lớn rất là thoải mái luôn. Các tiện ích cơ bản như là máy sấy, bình nước nóng, tủ lạnh mini, khăn tắm, xà bông đều có đầy đủ. Bên này có một cái cửa sổ nhỏ, có một cái bàn gấp nữa nè. Ăn gì thì mình kéo cái bàn ra ngồi cũng rất là tiện. Với mức giá này thì phòng quá là ưng ý đối với nhu cầu của mình luôn. Bây giờ là mình vào trong toilet xem thử có cái gì ha. So với tỷ lệ phòng ngủ thì mình thấy toilet rất là rộng, thoải mái. Tắm nước nóng rất là mạnh luôn nha. Đi cả ngày về tối tắm nước nóng mạnh thoải mái gì đâu luôn. Hàng ngày thì nếu mà bạn muốn dọn phòng thay khăn thì bạn sẽ báo với lễ tân, họ sẽ dọn miễn phí, chứ là họ không có tự động dọn mỗi ngày ha. Cái hộp này có đầy đủ kem đánh răng bằng chải, kem dưỡng và đặc biệt là có cả bao cao su và gel luôn nè. Sáu giờ tối mới được nhận phòng nên là mình gửi hành lý ở lễ tân và tiếp tục đi chơi. Tối thì mình sẽ quay trở lại làm thủ tục check-in sau. Mình thấy hầu hết khách sạn ở Seoul cho nhận phòng rất là trễ, ở 6-7 giờ tối, nhưng mà bạn có thể gửi hành lý lại để tiếp tục đi chơi nha. Đây là ga Sinchon này các bạn, từ chỗ khách sạn mình đi bộ ra ga này chỉ 5 phút thôi. Khu này hoa đào đang rất là đẹp luôn. Yonsei-ro, mình đang đứng ở đường Yonsei đây các bạn. Năm nay hoa đào nở muộn, hôm nay là 6 tháng 4 rồi nhưng mà mọi người thấy là hoa chưa có nở bung hết, chỉ một số cây nở bung đẹp thôi. Chiều nay thì là mình sẽ đi lang thang cái con đường này ngắm hoa, ngắm phố sinh viên. Con đường Yonsei này nằm gần trường đại học Yonsei, nên xíu nữa bạn sẽ thấy là cái khu phố này nó rất là nhộn nhịp, rất là đông vui, toàn giới trẻ không thôi. Khu phố này hai bên bán thời trang, mỹ phẩm làm đẹp rất là tấp nập. Như mọi người thấy là một cái con phố náo nhiệt, hai bên là hoa đào, phủ kín con đường quá đẹp đúng không mọi người? Bây giờ là mình sẽ ghé một cái quán ăn bên đường để ăn trưa. Sáng giờ đói quá mọi người ơi. Quán đẹp ha, quán view quá đẹp luôn, view nhìn xuống đường hoa đào kìa mọi người, quá xuất sắc luôn. Và quán này mình thấy là vắng khách nữa chứ. Ngồi trên này uống cà phê xong rồi ngắm bên dưới là hoa đào đang nở rộ, dòng người thì ngược xuôi, quá lý tưởng luôn. Ăn xong thì mình tiếp tục đi lang thang dọc cái con đường Yonsei này để ngắm hoa, ngắm phố.
Thời tiết hôm nay lạnh lạnh, khoảng 10 độ. Trời có nắng nhẹ, không cảnh thì nhộn nhịp, tạo nên một cái bầu không khí rất là vui vẻ. Mình cũng cảm giác một chút phấn chấn, mặc dù rất là mệt do đêm qua là mình không có ngủ á. Hôm nay lại di chuyển nhiều nữa, nên là dù trong người đang đuối đuối nhưng mà tâm trạng rất là phấn khích đúng mọi người. Tình cờ là mình đi ngang qua một cái khu bán đồ giảm giá, mặc dù là không có cái nhu cầu mua nhưng mà đồ đẹp, giá quá ok nè, thì mình cũng muốn ghé vào xem thử như thế nào. Quá trời đồ đẹp đúng mọi người ơi. Cái vali mình 27 kg không còn chỗ nhét nữa luôn á, quá nặng rồi. Mà nhìn đồ ham ghê luôn. Chắc mình rút kinh nghiệm lần sau mình đem ít đồ thôi. Qua đây đúng mùa sale là tha hồ shopping, mua xong mặc luôn, khỏi mất công xách từ Việt Nam bao cho nặng nề. Chỗ này còn có một chương trình ca nhạc của các bạn trẻ sinh viên nữa nè. Cái con đường Yonsei này gần trường đại học Yonsei nên ở cái khu này các bạn sẽ thấy là rất đông các bạn trẻ. Các cái hoạt động ở ngoài trời cũng rất là nhiều nên mọi người thấy là cái khung cảnh náo nhiệt lắm đúng không? Ở đây mà người thấy là không chỉ có sinh viên trường Yonsei mà mình thấy là còn có rất nhiều trường đại học khác đến giao lưu nữa nè. Các bạn nhảy trên một nền nhạc có bản quyền bị YouTube quét nên là mình đã tắt nhạc rồi, mọi người thông cảm nha. Hôm nay là không phải là ngày cuối tuần mà mọi người thấy là cái không khí ở cái khu đường Yonsei này rất là nhộn nhịp. Mình nghĩ là cuối tuần ở đây sẽ rất là vui, sẽ có rất là nhiều cái hoạt động ngoài trời của giới trẻ. Chiều nay nắng đẹp quá mọi người ơi, trời là lạnh đi chứ, đi lang thang mình thấy không thấy mệt gì luôn á, thích ghê á, đi hàng mùa này thích quá. Đây là cái con hẻm nằm song song với đường Yonsei. Ở trong này có rất là nhiều quán ăn nhà hàng. Nếu mà bạn muốn tìm khu ăn uống thì vào phía hẻm bên trong này nha. Phía bên ngoài đường Yonsei là thời trang, mỹ phẩm, dịch vụ. Còn phía bên trong cái đường song song này là giống như là một cái hẻm nhỏ vậy mọi người. Toàn là khu quán ăn thôi, có cả quán nhậu nữa nè. Vì đây là cái khu sinh viên nên mình nghĩ giá cũng rất hợp lý á. Mình đi lang thang quanh khu Yonsei đến chiều muộn. Hoàng hôn hôm nay rất là đẹp, trời lạnh lạnh nữa chứ. Thỉnh thoảng mình thấy những cánh hoa đào bay bay trong gió. Một cái tâm trạng rất là nhẹ nhàng, pha lẫn niềm vui vì khá lâu rồi mình mới quay lại Seoul. Và đúng hôm nay là một cái ngày rất là đẹp. Đây là một cái cửa hàng bán nông sản Hàn Quốc nằm ở cái lối ra 8 ga Sinchon, tức là cách khách sạn mình khoảng đâu đó 5-7 phút đi bộ thôi mọi người. Ở đây bán rất là nhiều nông sản, mình thấy chủ yếu là bán cho người dân địa phương mua thôi. Tò mò nên mình cũng ghé xem thử là có gì hay ho không. Ở đây có dâu nè, có quýt nè, có nho nữa nè mọi người.
Wow, toàn là những cái món trái cây mình thích luôn á. Đây là khu vực lễ tân nè mọi người. Nếu mà mọi người muốn thay khăn dọn phòng thì mọi người ghé vào đây báo với lễ tân nha, chứ bình thường họ không có dọn đâu nếu mà bạn không báo. Tất nhiên là dọn phòng miễn phí nha mọi người. Còn đây là mặt tiền của khách sạn Urban này mọi người. Trong hẻm này mình thấy có rất là nhiều khách sạn và rất là nhiều quán ăn luôn. Cái hẻm đó đó mọi người, đi thẳng cái hẻm đó là ra trục đường lớn nha. Mình đi lang thang thấy có quá trời khách sạn luôn á. Khu này là khu khách sạn nên là bạn sẽ có rất là nhiều cái lựa chọn. Đó đằng kia là trục đường lớn trạm xe buýt nha. Bên phải mà đây là khách sạn Les. Lúc đầu thì mình tính book khách sạn này nè, nhưng mà mình thấy lúc đó thì là cái khách sạn bên Urban rẻ hơn. Nhìn hoành tráng quá ha. Sáng nay trời hơi lạnh, đâu đó khoảng 5 độ mọi người, nhưng mà nắng đẹp và có thể đi chơi thoải mái. Sáng nay thì là mình sẽ quay cho mọi người thấy tất cả các cái tiện ích xung quanh khách sạn của mình để mọi người có thêm thông tin tham khảo nha. Đây đầu hẻm là cửa hàng siêu này mọi người, mua gì cũng có luôn. Nhưng mà đi một chút nữa thì đầu kia có một cái siêu khác bự hơn, to hơn. Đi thẳng cái đường trước mặt mình nè, đi thẳng tới 3 phút thôi là các bạn sẽ đến ga Sinchon nằm ở phía đó các bạn. Đây là cái quán ăn Nhật nè. Đây còn mấy quán nữa mà mình hình như mới đóng cửa. Sáng nay trời đẹp quá, không khí rất là dễ chịu luôn mọi người ơi. Bên tay phải mình quá trời quán luôn nè. Subway, cà phê Mega nữa nè. Ở đây có hiệu thuốc Tây, còn đây là Burger King. Đằng kia là Olive Young, cửa hàng mỹ phẩm. Đây là cái trạm xe buýt ngay trước đầu hẻm luôn. Khúc này mình thấy có rất là nhiều các cái trạm xe buýt gần nhau nên là mọi người đi tàu hay đi bus đều rất là thuận tiện. Ok, bây giờ là mình sẽ ghé Seoul ăn sáng một chút xíu đi chơi đây. Sáng nay là mình quay trở lại đường Yonsei, sau đó là sẽ ghé qua đường Myeongmun. Hai cái trục đường này vuông góc với nhau để chụp hoa đào. Hoa đào ở đây rất là đẹp luôn. Với lại là chiều hôm qua mình thấy rất là đẹp, hoa rất là nở, rất là rộ, nhưng mà do là trời tối quá chụp không đẹp. Sáng nay nắng rất là đẹp, là mình sẽ quay trở lại để ngắm hoa đào ở cái đường Myeongmun trước khi mà đi qua một cái điểm mới. Tối hôm qua mình đi ngang mình thấy hoa rất là đẹp rồi, nhưng mà do là thời tiết buổi chiều muộn quá chụp không có đẹp á, nên là sáng hôm nay mình quay trở lại đi dọc cái con đường này. So với trục đường Yonsei thì cái đường Myeongmun này hoa nở rất là rộ luôn mọi người ơi, nở dày luôn, bung cánh nguyên cả một con đường luôn, quá đẹp luôn. Quán ăn này nằm trên con đường hoa đào Myeongmun nha mọi người. Mình thấy ở đây toàn người Hàn thôi, không có du khách.
Ở Hàn á, thì những cái quán mà tự phục vụ như thế này rất là nhiều. Bạn tự order đồ ăn ở máy, trả tiền, sau đó lấy bill, cầm cái bill qua quầy, sẽ có người làm đồ ăn cho bạn. Tất nhiên là mấy cái máy order này có tiếng Anh nên là mọi người không phải quá lo lắng. Là mình nhớ ở Trung Quốc có mấy cái máy toàn tiếng Trung không thôi, không có tiếng Anh. Một cái set cơm trộn bibimbap của mình như thế này là 12.000 won này mọi người, tức là khoảng 220 tiền Việt á. Cơm trộn bibimbap là một cái món cơm mà vô cùng phổ biến và bình dân ở Hàn. Bạn có thể bắt gặp những cái quán bibimbap khắp nơi, mọi hang cùng ngõ hẻm đều có loại cơm này. Cái món bibimbap này không những dễ ăn mà còn rất là ngon nha. Đi bus thì các bạn nhớ là quẹt 2 lần nha, quẹt lúc lên và lúc xuống. Trung bình một cái chặng xe bus ở Seoul là khoảng 1.500 won, tức là khoảng 28.000 tiền Việt. Mình thấy hơi mắc đúng không? Chi phí phương tiện đi lại giao thông công cộng của mình ở Seoul thì quân bình là khoảng 7.000 won cho một ngày, tức là khoảng 150.000 tiền Việt á. Mọi người cứ canh cái mức phí đó để mà cân nhắc nạp tiền vào thẻ TMNI cho tiện nha. Điểm đến chiều nay của mình là con đường hoa đào Yeouseo, rất nổi tiếng mà du khách nào cũng biết. Con đường Yeouseo này chạy dọc sông Hàn nên mọi người thấy là có rất là nhiều các kiosk cho thuê tắm trải ở ngoài trời. Ngoài ra thì ở đây họ còn bán mì gói, bánh gạo, tteokbokki để ra bờ sông ngồi ăn nữa. Giá trung bình là khoảng 3.000 won cho một phần. Ở Seoul mình thấy giới trẻ có cái văn hóa là ngồi bờ sông hóng gió, ngắm cảnh và ăn vặt rất là vui luôn á mọi người. Mấy cái tấm trải này là cho thuê ra bờ sông ngồi nha. Thuê một tấm như vậy là 6.000 won, tức là khoảng 110.000 tiền Việt. Thời gian thuê là khoảng từ 2 đến 3 tiếng. Còn nếu mà muốn đem cái tấm thảm đi xa là giá là 8.000 won, và tất nhiên là bạn phải đặt tiền cọc nha. Mình đang đi trên con đường Yeouseo ở Seoul, là một trong những cái điểm ngắm hoa đào rất là nổi tiếng tại Hàn Quốc vào mùa xuân. Cái con đường này được biết đến với 1.886 cây hoa đào trồng dọc theo một cái chiều dài là 1,7 km, tạo nên một cái khung cảnh hoa đào vào mùa xuân rất là đẹp, đặc biệt là từ cuối tháng 3 đến giữa tháng 4. Thêm một cái lý do mà để con đường hoa đào này nổi tiếng đó là có cái lễ hội hoa đào mùa xuân được tổ chức hàng năm ở đây. Năm nay thì lễ hội tổ chức vào ngày 10 đến ngày 14 tháng 4, mà hôm nay là 7 tháng 4 thôi nên là chưa có lễ hội. Ở trong lễ hội hoa đào này mọi người sẽ thấy các hoạt động như là biểu diễn âm nhạc, những cái quầy thức ăn vặt, đèn chiếu sáng vào ban đêm, tạo nên một cái không khí rất là đẹp. Nếu mà bạn không biết hoa đào nở rộ lúc nào thì mọi người cứ xem cái thông báo tổ chức lễ hội mùa xuân. Từ lúc lễ hội diễn ra thì lúc đó là lúc mà hoa đào ở cái con đường này nở rộ đẹp nhất. Hôm nay thời tiết khá là đẹp, buổi chiều trời lạnh nhẹ nên là mọi người đi dạo ngắm hoa rất là đông. Mình quan sát kỹ, thật ra là hoa đào ở cái khu này chưa bung cánh hết, chỉ khoảng 50-60% thôi, còn lại là hoa vẫn còn chưa nở hết đó mọi người. Năm nay thì mùa lạnh kéo dài, thời tiết thay đổi cực đoan nên hoa đào thì nở không có đồng đều và chậm hơn so với mọi năm.
Hầu như là du khách nào cũng biết đến cái con đường hoa đào Jewiesel này bởi vì nó rất là phổ biến. Tuy nhiên theo cảm nhận mà 10 ngày đi săn hoa đào ở Seoul của mình á, thì còn có những cái chỗ khác vắng hơn, đẹp hơn rất là nhiều mà trong mấy tập sau mình sẽ review chi tiết để mọi người có thêm thông tin tham khảo cho chuyến đi săn hoa đào của mình nhé. Cái chỗ mà mình đang đến đây được gọi là Nodeon Island, là một cái khu mà ở giới trẻ Hàn rất là thích, đặc biệt là vào buổi chiều và cuối tuần. Bây giờ là mình sẽ đi vào bên trong đó nha. Nodeon Island là một cái không gian văn hóa độc đáo trên sông Hàn, kết hợp giữa nghệ thuật, âm nhạc và thiên nhiên. Quanh đây các bạn thấy có rất là nhiều các tiện ích như là quán cà phê, thư viện đọc sách, cửa hàng pizza. Lâu lâu thì sẽ có những cái buổi triển lãm nghệ thuật, biểu diễn ca nhạc ngoài trời, các hoạt động văn hóa khác nhưng mà không có thường xuyên. Quang cảnh thì rất là đẹp. Nếu mà bạn muốn tìm một cái nơi yên tĩnh để đọc sách, nghe nhạc, để ngắm hoàng hôn ở Seoul thì mình nghĩ đây là một cái lựa chọn rất là lý tưởng. Ở đây có một khu vực sân cỏ rộng lớn rất là lý tưởng để cho mọi người picnic, ngắm cảnh hoàng hôn ở sông Hàn. Mặc dù trời rất là lạnh nhưng ở đây rất là đông luôn mọi người ơi. Mình thấy chiều nay ở khu này rất là lạnh, gió rất là mạnh luôn, gió sông thổi vù vù luôn. Thời tiết đâu đó khoảng 5-7 độ thôi nhưng mà mọi người tập trung vào đây rất là đông. Họ tổ chức picnic rất là xôm tụ luôn. Mình không nghĩ là đông vui vậy luôn á. Mọi người lạnh hơi lạnh luôn mà vẫn đi chơi, vẫn ngồi ngắm sunset. Chắc lần sau là mình sẽ đến, mình chuẩn bị thảm, mình mua mì gói hoặc là đồ ăn vặt rồi ngồi chung với các bạn trẻ như đầu kia kìa. Như vậy là mới đúng bài nha. Chứ lần này là mình không có chuẩn bị gì hết. Lý do là trời lạnh quá đi, nên là mình chỉ đứng quan sát thôi. Không chỉ là có cái hoạt động ăn uống mà mọi người còn chơi game, xem phim. Có người còn ôm laptop làm việc nữa. Trời lạnh quá mà thấy không, có hai người đều kia trùm mền ngồi ăn kìa. Mình nghĩ là nếu mà bạn muốn hòa chung không khí trẻ trung đời sống sinh viên ở Seoul như thế nào thì mọi người nên ghé những cái chỗ như thế này nha, rất là vui luôn.
Tối nay là mình sẽ ghé khu chợ đêm Myeongdong Đông để kiếm chỗ ăn tối. Ở trong này là một cái mê cung về đêm, nó rất là sầm uất và rất là nhiều cái ngã đường. Nên là hôm nay mình chỉ đi ăn thôi, không có đi dạo. Mình bật Naver Map để xem review quán, thì thấy một cái quán này được đánh giá khá là tốt nên là mình tấp vào ăn luôn. Để tìm kiếm quán ăn hoặc xem review quán thì các bạn cứ mở Naver Map để xem nha, giống như là các bạn xem trên Google Maps vậy đó. Buổi tối trước khi về khách sạn thì mình ghé qua cửa hàng nông sản Hàn Quốc này. Nó ở gần ga Sinchon lối ra 8. Các bạn ra khỏi ga đi thẳng một đoạn là thấy ngay nha. Ở đây ngoài rau củ nông sản thì còn có chuối, dâu, nho, quýt. Tối nào mình cũng ghé đây luôn mọi người. Từ cái chỗ này đi bộ về khách sạn mình rất là gần luôn. Ê, chỗ này có cơm cháy nữa nè, y chang Việt Nam luôn. Trời lạnh nên là cả ngày uống rất là ít nước, nên tối về làm lúc nào mình cũng làm một cái tô trái cây như thế này. Cảm giác nó ngon giá mà mọi người ơi. Mình có thể ăn trái cây thay cơm luôn á. Hello, chào mọi người buổi sáng. Ngày hôm nay là ngày thứ 3 mình ở Seoul. Thời tiết hôm nay ở ngoài cũng khá là dễ chịu. Nhiệt độ mà mình xem dự báo thời tiết là khoảng 5 độ đến 15 độ. Nghĩa là buổi sáng trời lạnh, buổi trưa thì sẽ ấm hơn chút xíu. Mấy ngày nay thì theo dự báo thời tiết mình xem thì mặc dù là hôm nay là ngày 8 tháng 4 rồi, nhưng mà thời tiết mùa xuân ở Seoul vẫn chưa qua hẳn là mùa xuân, bởi vì trời một số ngày vẫn còn mưa và hoa đào thì đã chưa có nở hết. Mình nghĩ khoảng có chỉ 50% là nở thôi, còn lại những cái điểm mà hoa đào nổi tiếng ở Seoul thì vẫn chưa nở hết. Nên là cái thời điểm nở hoa đào của mỗi năm nó sẽ chênh lệch nhau khá là nhiều, một tuần cho đến 10 ngày. Như mọi năm thì các bạn thấy biết là khoảng đầu tháng 4, 1 tháng 4 là hoa bắt đầu bung cánh rồi, mà bữa nay đến 8 tháng 4 rồi mà khoảng chỉ 50%, 60% là hoa nở thôi. Nên là nếu mà các bạn mà qua trễ một chút xíu nữa thì mình nghĩ là vẫn còn hoa đào để các bạn chụp. Có một số ngày sẽ mưa, ví dụ như là dự báo thời tiết là ngày hôm nay sẽ nắng chút xíu, ngày mai âm u, ngày mốt 3 ngày tiếp theo sẽ có khả năng nguy cơ mưa rất là cao. Mà mỗi khi nếu nó mưa như vậy thì hoa đào cánh hoa sẽ rụng hết, sẽ không có đẹp. Thì từ ngày hôm nay thì mình sẽ đi vô rừng Seoul. Đó là một cái điểm mà chụp mà hoa đào cũng khá là nổi tiếng, mọi người rất là biết. Lúc mà ở Việt Nam thì mình không nghĩ, mình nghĩ nó lạnh nhưng mà không nghĩ lạnh lắm. Mình không có đem mấy cái áo thật dày, vào đây biết là rất là lạnh, nên là mọi người rút kinh nghiệm của mình nha. Trời lạnh ngủ đã quá mọi người ơi. 10 giờ sáng thì mình mới bước ra khỏi khách sạn. Bây giờ là mình sẽ ghé cửa hàng Seoul gần nhất để ăn sáng đây. Cà phê Mega này gần khách sạn. Muốn order thì các bạn order bằng máy, trả tiền bằng thẻ. Nhưng mà máy này toàn tiếng Hàn thôi nên là mình mua trực tiếp luôn. Tình cờ vào CU thì mình phát hiện idol Mingyu quảng cáo cho bánh sneaker, nên là máu fanboy rẻ tiền nổi lên, mình check in liền tay. Cửa hàng CU này cách khách sạn mình chừng 5 phút thôi, gần cái ga Sinchon. Ở đây rất là rộng rãi, có chỗ ngồi thoải mái nên hầu như là sáng nào mình cũng ghé đây ăn sáng. Thường một hộp cơm như thế này dao động khoảng 6.000 won, một ly cà phê là 5.000 won. Như vậy là bạn tốn chừng 11.000 won, tức là khoảng 200.000 cho một bữa ăn sáng đơn giản. Nếu mà vào quán ăn thì sẽ ngon hơn và giá thì cũng chỉ nhỉnh hơn chút xíu thôi, nhưng mà mất thời gian lắm mọi người, bắt đầu đi làm vòng kiếm nữa. Buổi sáng thường mình ngủ dậy trễ rồi nên là mình thường vào trong cửa hàng tiện lợi ăn cho nó nhanh. Hầu như là sáng nào mình cũng bắt đầu hành trình từ cái ga Sinchon, mà chỗ này hoa đào đang rộ lên rất đẹp, nên là sáng nào mình đi ngang cũng dừng lại ngắm một chút. Để mà nạp tiền cho thẻ T-Money thì các bạn có thể nạp vào trong các cái ga, hoặc là ga nào cũng có nha, hoặc là nạp tại các cửa hàng tiện lợi. Và lưu ý rằng là khi mà nạp thì chỉ nạp tiền mặt thôi, chứ bạn không có dùng thẻ Visa để nạp được nha.
Sáng nay thì là mình sẽ đến Seoul Forest, một cái công viên rất là rộng lớn ở Seoul. Công viên Seoul Forest này chiếm trọn một ngày của mình luôn, khá lãng phí thời gian. Nên vì thế là mình sẽ hướng dẫn các bạn để đi săn hoa đào trong công viên này để không mất thời gian và tiết kiệm nhiều thời gian nhất có thể và hiệu quả nhất, không có đi lang mang như mình nha. Đầu tiên là mình sẽ nói cái lịch trình hôm nay của mình đi trong Seoul Forest để mọi người dễ hình dung. Mình đến cái ga Seoul Forest, sau đó là mình sẽ đi ngang qua cái khu vực mua sắm này rồi đi thẳng vào trong công viên. Ở vị trí này là cái khu nghỉ chân, ở đây có rất là nhiều ghế ngồi ngoài trời, có một cái hàng hoa đào khá đẹp nhưng mà không có nhiều hoa lắm. Sau đó là mình đi bộ vào khu vực trung tâm, vị trí này là cái hồ nước lớn ở đây. Ngang khúc này đói quá mà trong này không có bán gì ăn cả, thì là mình phải đi bộ vòng qua một cái CU nằm rất là xa phía bên này. Bắt đầu từ cửa hàng CU này thì bạn sẽ thấy là một cái con đường hoa đào rợp lối hai bên, kéo dài mãi tới tận vị trí cây cầu sắt ở đây. Vị trí cây cầu sắt này là cái khu chụp hoa đào đẹp nhất trong công viên Seoul Forest này. Bên cạnh đây là khu nuôi nai. Mình mất rất là nhiều thời gian để đi bộ lòng vòng trong đây. Bây giờ mình sẽ chỉ các bạn cách tiết kiệm thời gian hiệu quả hơn mình nha. Để mà tìm cái điểm đến là Seoul Forest thì các bạn chọn điểm đến là Seoul Forest Exit 11. Từ cái vị trí này bạn đi bộ vào trong cái chỗ chụp hoa đào, tức là cái chỗ cầu sắt đó, chỉ 3 phút thôi, rất là nhanh. Đi vào đúng ngay khu trung tâm luôn, không mất công đi lòng vòng. Được cái cầu sắt đó các bạn đi lang thang dọc theo con đường hoa đào này, đó là một con đường mòn hoa đào rất là đẹp. Và kết thúc cái con đường này là tại cửa hàng CU. Bạn có thể ghé vào CU để nghỉ ngơi uống nước. Lộ trình này vừa đẹp vừa tiết kiệm thời gian và vừa hiệu quả. Bây giờ là mình đi vào tới khu vực công viên rồi nè mọi người. Mình đang đứng đây là cái khu có hàng ghế ngồi ngoài trời mà lúc nãy mình chỉ mọi người trên bản đồ á. Ở đây có một cái hàng hoa đào nở bung rồi, rất là đẹp. Tuy nhiên là mình thấy khu vực này là sẽ không có nhiều hoa lắm, mà nhiều hoa là ở khu bên kia nha, khu cây cầu sắt á. Ở đây thì là mọi người trải thảm ngồi ngắm hoa kiểu như đi picnic vậy. Họ đem theo tấm trải đồ ăn vào đây rất là đông, dù trời nắng nhưng mà không có nóng lắm, khoảng 15-16 độ thôi, nên là việc mà trải thảm ăn uống ngắm hoa rất là thích hợp. Thật ra đi ngắm hoa là phải như vậy nè, mới thú. Ví dụ như mình đem đồ ăn, đem loa mở nhạc, rồi có người chơi game xem phim, rồi có người live phải bán đồ nữa chứ. Tiếp theo mình đến là khu hoa đỗ quyên. Khi mà hoa đào rộ lên là lúc mà hoa đỗ quyên tàn, chỉ còn sót lại vài cây thôi. Lần đầu mình thấy hoa đỗ quyên luôn mọi người, nhìn trắng muốt là đẹp ghê luôn. Mình tiếp tục đi vào khu hồ nước trung tâm. Chỗ này cũng có hoa đào, nói chung là hoa đào rải rác khắp nơi, nhưng mà từng cái cụm nhỏ thôi, không có tập trung thành một cái khu lớn. Sau khi mà vật lộn tìm đường mênh mông trong cái công viên này thì mình cũng tìm được đến cái cửa hàng CU duy nhất ở trong công viên để cứu đói. Bởi vì lúc này là quá đói luôn mọi người. Rút kinh nghiệm của mình là mọi người nhớ đem theo đồ ăn nhẹ nha, và đi theo cái hướng dẫn của mình đó là hợp lý nhất. Cái CU này nhỏ xíu mà khách đông mới là đông, ai cũng đói mà không còn chỗ nào khác để ăn, tất cả đều dồn về cái khu vực này. Máy nước nóng chạy hết công suất luôn. Mọi người đang xếp hàng chờ nấu mì, đói mà vui ghê luôn.
Rời khỏi khu vực Siu là một con đường hoa đào dài thẳng tắp, hoa nở rộ rợp bóng trên đầu, đẹp quá là đẹp luôn mọi người ơi. Các bạn cứ đi lang thang dọc theo con đường này, đến điểm cuối của con đường này là cây cầu sắt. Khu đó là khu đẹp nhất và cũng là cái chỗ kết thúc của con đường hoa đào này. Tới rồi mọi người ơi, đây là vị trí cây cầu sắt nơi mà hoa đào đẹp nhất trong cái công viên Seoul Forest này. Khu này rất là đông, may ra chỉ có đi sáng sớm mới chụp đẹp thôi, chứ bây giờ mọi người thấy là đông quá đông rồi. Nhưng mà đúng ra thì giờ này chụp thì nắng sẽ đẹp hơn, lên hình sẽ ok hơn. Với một cái lưu lượng mà khách đông như thế này thì để kiếm một cái chỗ mà vắng chụp hình là hơi bị khó đó nha. Ở đây có một góc chụp đẹp nè, mà nếu muốn chụp góc này thì là mọi người thấy là xếp hàng dài chưa. Thôi mình kiếm góc khác đây, chờ kiểu này chắc tắt nắng không chụp kịp đâu. Cái khu này là hoa đang đúng lúc nở rộ đẹp nhất. Khu này hoa bung hết rồi mọi người, hôm nay nắng đẹp nữa chứ. Hàng gì là mọi người tập trung vào đây rất là đông. Bỏ công đi lang thang cả ngày hôm nay, cuối buổi cũng vớt vát được một cái góc hoa đào rất là ưng ý. Chỉ có điều là đông quá thôi. Mình đang đi trên cây cầu sắt đây mọi người. Từ đây mà chụp xuống phía dưới rất là đẹp luôn, nhưng mà đông đen thế này không biết chụp kiểu gì luôn. Thôi ráng chụp về nhà dùng AI xóa vậy.
Gần 7 giờ tối thì mình mới rời công viên bắt xe bus về khu Mia Ông Đông để ăn tối. Và tình cờ mình phát hiện ra một cái chuyện rất là thú vị, đó là cái ghế ngồi chờ xe buýt á, nó là cái máy sưởi luôn các bạn ơi. Mình ngồi lên mình thấy ấm ấm, trời đang rất là lạnh, tự nhiên ngồi lên ghế thấy ấm, mình ngạc nhiên quá. Mình nhìn xuống, thì ra nó là một cái máy sưởi. Đây là quán thịt nướng Hong Go Jeep khá nổi tiếng. Bạn có thể tìm cái từ khóa là Hong Go Jeep Mia Ông Đông trên Google Maps và ra liền. Quán này rộng rãi, ngồi thoải mái. Về giá thì mình thấy khá là hợp lý, không có mắc nha, dù nằm trong cái khu Mia Ông Đông nổi tiếng là đắt đỏ. Bạn order trên iPad, khoảng 5 phút sau là nhân viên phục vụ tại bàn. Và đặc biệt là mình thích cái quán này ở chỗ là nó có cái máy hút khói siêu xịn luôn. Mình ngồi nướng thịt cả buổi mà quần áo không hề dính mùi khói luôn. Về menu thì mình thấy khá là phong phú, một set quân bình là khoảng 15.000 won. Còn mình đau chân quá luôn á. Đây khoan, nói mọi người nghe, mình phải đem một cái, mình có đem một cái chai dầu. Đây, biết cái gì đây không? Đây là chai dầu Thái. Đó, để buổi tối về là mình sẽ bóp chân. Đây, massage hai cái cục này. Đây, massage cục này. Cái dầu này rất là ok nha, mọi người xài thử đi. Niềm vui mỗi ngày đi chơi về nè mọi người. Mỗi ngày hôm qua là ăn dâu không? Hôm nay ăn nho. Đây là nho sữa, rất là ngon, ở Úc, ở Seoul, rất là ngon mọi người. Ok, vậy là mình hẹn mọi người tiếp tục đi săn hoa đào ở Seoul tập sau nha. Có mấy chỗ hoa đào rất là đẹp luôn mà chỉ có dân local mới biết thôi. Đẹp lắm luôn á mọi người. Ok, bye bye.